U nguyên bào toàn men ấy, là tuy là cái u lành tính thôi, nhưng mà trước đây thì người ta xếp vào loại u giáp biên ác. Phải chi với những trường hợp như vậy mà bệnh nhân có những cái điều kiện để mà thăm khám phát hiện sớm, giai đoạn nào cũng là vàng hết, phát hiện sớm đã là vàng rồi. Cái chuyện mà lệch lạc răng của trẻ thì mình có thể sửa sau này, chỉ một cái lỗ sâu răng thôi, đơn giản thôi. Nhưng mà nếu mà không được phát hiện sớm, không được điều trị sớm thì vô tình cái răng đấy nó diễn tiến nặng hơn, có thể gây nhiễm trùng. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với series podcast Giải mã y khoa. Ở đây Thảo Uyên cùng với các khách mời sẽ chia sẻ những vấn đề đang được quan tâm ở y học. Và trong tập podcast lần này, chúng ta sẽ cùng bàn luận về vấn đề trẻ mọc thiếu răng. Nghe thì tưởng chừng như bệnh lý này không quá nguy hiểm, nhưng thực ra thì cũng khá nghiêm trọng đấy. Vì có thể làm biến dạng mặt, sai lệch khớp cắn và rất nhiều những bệnh lý khác liên quan đến răng miệng. Và ngày hôm nay trong tập này thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu những nguyên nhân, phương pháp điều trị với bệnh lý trẻ mọc thiếu răng cùng với tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thanh Tùng, hiện đang là trưởng khoa nha và phẫu thuật hàm mặt tại bệnh viện FV. Xin chào bác sĩ Tùng. Xin chào Thảo Uyên và quý khán giả. Dạ, thưa bác sĩ, là hiện tượng trẻ mọc thiếu răng thì nó có phổ biến hay không và nguyên nhân là do đâu ạ? Tính đến thời điểm hiện tại thì cũng chưa có một cái thống kê cụ thể về cái tỷ lệ thiếu răng ở trẻ. Tuy nhiên cái tình trạng thiếu răng ở trẻ cũng khá phổ biến. Nó tùy thuộc vào cái nhóm đối tượng ở khu vực nào hoặc tùy thuộc vào dân số. Thì thông thường có hai cái nhóm nguyên nhân chính của dẫn đến là trẻ mọc thiếu răng, đó là do bẩm sinh và do mắc phải. Do bẩm sinh thì ví dụ như là theo di truyền từ thế hệ trước đến thế hệ sau, thì có một số gia đình thì có đủ 32 cái răng vĩnh viễn, nhưng mà có một số gia đình khác thì gia đình đấy trẻ hoặc là những người trong gia đình đó chỉ có 28 hoặc 30 cái răng thôi, hoặc là ít hơn. Rồi do mắc phải thì là do trong quá trình phát triển thì có một số mầm răng thì thay vì phát triển ra một cái răng vĩnh viễn thông thường, mà vì lý do nào đó nó không có biệt hóa thành răng, nó thành một cái tổn thương khác, ví dụ nang hoặc là u do răng, thì dẫn đến là cái răng đó nó bị thiếu. Và khi mà cái u đó lớn dần lên thì nó lại chèn ép những cái mầm răng khác, thì nó dẫn đến là có thể là hàng loạt những cái răng nó bị kẹt, nó không được mọc lên, dẫn đến gây ra cái hiện tượng là trẻ mọc thiếu răng. Nhưng mà làm sao mà chúng ta phân biệt được đâu là do bẩm sinh và đâu là do nang hình thành nên ạ? Thật ra thì đôi khi nhìn vào mắt thường hoặc là khám mình không có thể đánh giá được là do bẩm sinh hay là do cấu trúc bệnh lý, do nang hoặc là do u. Thì để biết được nguyên nhân nào gây ra cái tình trạng này thì thông thường phải được bác sĩ thăm khám, hỏi tiền sử bệnh, hỏi những cái yếu tố liên quan đến di truyền, liên quan đến gia đình, và đồng thời là cho bé được chụp những cái phim khảo sát hình ảnh 3 chiều trong cấu trúc xương hàm. Thì qua những cái phương tiện đấy thì bác sĩ sẽ đánh giá mà trẻ có đầy đủ những cái mầm răng hay không. Và nếu mà thiếu thì lý do tại sao thiếu, có thể do hình thành u hay là có những cái vấn đề nào khác liên quan hay không. Thì hiện tại tại bệnh viện FV thì có trang bị những cái hệ thống máy Comicity Visual G7 thế hệ mới. Thì với những cái máy này thì có thể tiến hành khảo sát hình ảnh 3 chiều xương hàm một cách rõ rệt, với độ phân giải khá cao và mức độ an toàn phóng xạ tốt nhất. Và khi mà được khảo sát như vậy thì bác sĩ sẽ có những cái dữ liệu chính xác đầy đủ hơn trong việc đưa ra cái chẩn đoán cũng như là những kế hoạch điều trị cho bé được đầy đủ. Và cái bệnh lý này thì nó có ảnh hưởng như thế nào đến các bé cũng như là ảnh hưởng đến cuộc sống ra sao ạ? Thật ra thì nếu những cái bé mà bị nang hay u mà mình không phát hiện được thì vô tình những cái nang này nó sẽ lớn dần theo thời gian. Thì đến lúc nào đó thì nó sẽ lớn quá mức thì nó sẽ gây phá hủy xương hàm. Mà khi mà phá hủy xương hàm đồng thời nó gây phồng xương lên, thì khi mà cái xương hàm càng bị phồng lớn thì sẽ gây biến dạng mặt, không còn giữ được cấu trúc gương mặt thông thường. Nhất là đặc biệt là ở những cái giai đoạn trễ, khi mà mình không có những cái thói quen đi khám răng thường xuyên, thì khi mà thấy mặt bị biến dạng rồi thì bắt đầu đi khám, thì lúc đấy thì u nó đã phá hủy cấu trúc xương hàm rất là nặng nề. Thì có một số trường hợp có thể gây gãy xương bệnh lý, rồi có số trường hợp nó tổn thương những cấu trúc thần kinh mạch máu xung quanh. Và những trường hợp muộn như vậy rất khó để mà mình có thể áp dụng điều trị bảo tồn để giữ lại cấu trúc xương hàm. Thì thông thường những ca như vậy cần phải phẫu thuật cắt bỏ cái khối u đó đi, có thể kèm luôn tháo cả cái khớp thái dương hàm, và dẫn đến là trẻ sẽ bị thiếu
thiếu hỏng nguyên cái đoạn xương đấy, thì dẫn đến cái chuyện là biến dạng mặt và ảnh hưởng rất là nhiều chuyện ăn uống và nuốt của bé. Thậm chí là trẻ sẽ rất là tự ti khi mà giao tiếp với những người xung quanh và ảnh hưởng rất là nhiều đến chất lượng sống. Mặc dù thời buổi hiện tại đây thì nhiều bệnh viện có thể áp dụng nhiều cái kỹ thuật điều trị hiện đại, kể cả cái chuyện mà ghép xương, ghép sụn sườn hoặc là thay khớp để mà phục hồi những cái tiếng hỏng đấy. Nhưng mà cho dù có làm tốt cấp mấy thì cũng không thể nào mà trả lại những cái cấu trúc giải phẫu tự nhiên vốn có của trẻ. Đấy, và để mà làm được điều đấy thì phải trải qua rất là nhiều cái ca mổ khác nhau và ảnh hưởng rất là nhiều đến sức khỏe, thậm chí là về mặt tài chính. Tại vì mổ như vậy rất là tốn kém. Và hiện nay thì Thảo Uyên thấy có một cái khái niệm đó là u nguyên bào tạo men. Thì không biết là bác sĩ có thể chia sẻ rõ hơn, kỹ hơn để Thảo Uyên và cả khán giả có thể biết về cái khái niệm này. Câu hỏi của Thảo Uyên rất là hay. Tại vì thực tế ở Việt Nam cũng là một cái nước đang phát triển. Thì tỷ lệ mà các bé hoặc là bệnh nhân mà có phát hiện bị u nguyên bào tạo men rất là cao. Trên thế giới, theo Tổ chức Y tế Thế giới thống kê á, thì cái u nguyên bào tạo men hay còn gọi là u men chiếm khoảng 1% trong số các loại u ở vùng miệng và chiếm khoảng 13-58% các loại u do răng ở xương hàm. Tùy theo cái vùng, tùy theo đặc điểm dân số, tùy theo đặc điểm về kinh tế chính trị, thì người ta có ghi nhận rằng ở những cái nước đang phát triển thì những tỷ lệ mà bệnh nhân có phát hiện ra là u nguyên bào tạo men có thể cao đạt trên 50%, có thể lên đến 58% trong các loại u do răng ở xương hàm. Còn cái nước đã phát triển rồi thì tỷ lệ này được ghi nhận là cũng khá thấp. Cụ thể ví dụ ở Nhật thì mình có thời gian mình học bên đấy, thì các thầy bên Nhật nói là ở những cái thập niên khoảng 30-40 về trước thì tỷ lệ mà u men nhỏ rất là cao. Nhưng mà gần đây thì gần như là trong dân số thì rất là ít khi mà nền kinh tế đã phát triển. Thì có thể nguyên nhân thì có nhiều giả thuyết, thì ta có thể là có thể ảnh hưởng là do vấn đề do chấn thương, hoặc là do bị nhiễm trùng viêm nhiễm tại chỗ, hoặc là do mất cân bằng dinh dưỡng. Và có một số giả thuyết có thể do vấn đề liên quan đến đột biến gen hoặc là thay đổi những yếu tố phân tử ảnh hưởng đến quá trình biệt hóa của cái răng. Thay vì nó ra một cái răng bình thường, nó thoái hóa thành cái u. U nguyên bào tạo men ấy là tuy là cái u lành tính thôi, nhưng mà trước đây thì người ta xếp vào loại u giáp biên ác. Tại vì cái tính chất xâm lấn tại chỗ rất là nhiều. U bản chất của nó là lành tính, nó diễn tiến rất là chậm, và nó lớn dần. Thì có một số trường hợp do diễn tiến chậm và thường ở giai đoạn sớm thì không có biểu hiện ra bên ngoài, thì rất là khó để mà phát hiện, và chỉ phát hiện khi mà u đã lớn rồi, gây biến dạng mặt. Trường hợp như vậy thì cần phải điều trị nó rất là phức tạp. U càng lớn điều trị càng phức tạp. Do đó mình vẫn nói tới nói lui là cần phải khám và phát hiện sớm cái vấn đề này. Tại vì có một số trường hợp u men mà nó phát triển theo một cách không kiểm soát được. Nó có thể phá hủy cấu trúc xung quanh, có thể chèn ép thần kinh mạch máu. Và một số trường hợp hiếm khác thì nó càng thoái hóa thành tổn thương ác tính. Thì việc điều trị nó càng phức tạp hơn. Vậy thì trong cái quá trình làm nghề thì bác sĩ có gặp những cái trường hợp bệnh nhân mà bị u men ở giai đoạn muộn và phải cắt bỏ hàm hay chưa? Thật ra thì trong quá trình hành nghề của mình tại khoa phẫu thuật hàm mặt, bệnh viện chuyên khoa, thì cũng gặp không ít một số trường hợp là bệnh nhân đến với cái mặt bị biến dạng, bị phồng xương, bị coi như là không có còn giữ cái khuôn mặt bình thường. Thì khi mà làm sinh thiết thì có phát hiện ra là những ca đấy bị u men. U men thì giai đoạn cũng khá muộn, u nó phá hủy hết những cấu trúc xương hàm. Thì những trường hợp như vậy thì không thể nào mà mình áp dụng cái liệu pháp điều trị bảo tồn được, bắt buộc phải cắt đoạn và tháo khớp. Và do nhiều bệnh nhân ở xa, mà đặc biệt là những người đồng bào dân tộc, ta không có nhiều điều kiện về kinh tế để mà có thể khám răng định kỳ, và cũng không có đủ điều kiện để mà chi trả những cái ca phẫu thuật mà nhiều đợt phẫu thuật sau đó để mà phục hồi lại cái chuyện xương hàm nó bị thiếu hỏng do điều trị. Thì mình cũng rất buồn, tại vì phải chi với những trường hợp như vậy mà bệnh nhân có những cái điều kiện để mà thăm khám phát hiện sớm, thì trong giai đoạn mà sớm như vậy thì điều trị nó sẽ hiệu quả hơn, và cần phải đến liệu pháp điều trị triệt để là cắt đoạn tháo khớp như vậy.
Khi mà nghe bác sĩ chia sẻ thì Thảo Uyên thấy là có rất là nhiều những cái tiềm ẩn ở trong cái việc mà răng mọc thiếu răng, đúng không ạ? Nhưng mà ngày nay thì dường như là các phụ huynh của chúng ta vẫn chưa quan tâm quá nhiều đến việc răng miệng của con trẻ. Nhiều bố mẹ cứ suy nghĩ rằng là sau răng thì là một chuyện rất là bình thường, hoặc là răng mọc lệch thì các con cũng có thể sửa lại thẩm mỹ ở trong tương lai. Thì góc nhìn của bác sĩ về những cái nhận định này của cha mẹ có đúng hay không ạ? Thật ra thì mặc dù cái tỷ lệ sâu răng gặp khá nhiều, nhất là đặc biệt là ở trẻ. Mà nếu mà quan niệm sâu răng là chuyện bình thường, thực ra là không bình thường. Mình cần phải quan tâm nhiều hơn cho đến trẻ. Tại vì có một số trường hợp ví dụ như chỉ một cái lỗ sâu răng thôi, đơn giản thôi, nhưng mà nếu mà không được phát hiện sớm, không được điều trị sớm thì vô tình cái răng đấy nó diễn tiến nặng hơn, có thể gây nhiễm trùng và có thể hình thành những cái nang do răng nhiễm trùng. Và những cái nang đó thì nó có thể phát triển, nó có thể to dần lên, phá hủy những cấu trúc xương hàm và ảnh hưởng những cấu trúc kế cận nhau, ảnh hưởng đến thần kinh, ảnh hưởng mạch máu, hoặc thậm chí ảnh hưởng những cái mầm răng bên cạnh. Do đó mình cần phải làm sao để thay đổi những cái quan điểm này, và cần làm sao để cho các phụ huynh quan tâm đến sức khỏe răng miệng của trẻ nhiều hơn. Và cũng có như Thảo Uyên mới đề cập là cũng có quan điểm cho rằng cái chuyện mà lệch lạc răng của trẻ thì mình có thể sửa sau này. Thật ra về mặt logic thì cũng đúng thôi, tại vì mọi người cũng hay biết đến cái điều trị về chỉnh nha. Thì khi mà có ai đó có hàm răng lệch lạc thì chỉ cần gặp bác sĩ chỉnh nha, khám đánh giá rồi nắn chỉnh răng cho nó đều. Thì có rất là nhiều phương tiện, từ chỉnh răng bằng mắc cài hoặc chỉnh răng bằng khay trong suốt, vân. Tuy nhiên khi mà đối với một số trường hợp sớm, nếu mà trẻ mà có răng lệch lạc, cái vấn đề lệch lạc mình cần phải xác định lệch lạc có thể do răng hay là lạc do xương hàm nó kém phát triển. Thì việc này phải do bác sĩ ta đánh giá. Thì trong một số trường hợp nếu mà răng lệch lạc do cấu trúc xương hàm kém phát triển thì cần phải điều trị sớm. Thì khi đó bác sĩ sẽ cho bé đeo những khí cụ giúp kích thích phát triển xương hàm đầy đủ. Thì khi mà cái việc điều trị sớm sẽ giúp cho xương hàm phát triển đầy đủ hơn, và việc chỉnh nha sau này nó sẽ nhẹ nhàng hơn. Tại vì khi mà mình không có phát hiện sớm như vậy, đến khi mà xương hàm đã phát triển đầy đủ rồi, trẻ có nhu cầu chỉnh nha thì lúc đấy rất là khó có thể mà áp dụng cái chuyện mà điều trị chỉnh nha thông thường cho một số trường hợp mà sai lệch xương hàm, đặc biệt là những trẻ mà có xương hàm kém phát triển hoặc là xương hàm phát triển quá mức, trường hợp hàm hô, hàm mớm như vậy. Thì những trường hợp như vậy cần kết hợp với cả phẫu thuật, thì vô tình làm cho trẻ phải trải qua cái ca đấy và tốn chi phí điều trị nhiều hơn. Nó cũng phức tạp nhiều hơn. Nên tốt nhất là mình cần phải cho trẻ đi khám răng định kỳ. Nếu mà không may phát hiện những cái vấn đề đấy thì bác sĩ sẽ tư vấn những kế hoạch điều trị cho bé để hạn chế những cái rủi ro tiềm ẩn trong tương lai. Tại vì có một số trường hợp ví dụ như mà trẻ có cái hàm nhỏ, về lâu về dài nó sẽ ảnh hưởng rất là nhiều đến sức khỏe của bé. Hàm nhỏ thì có thể răng sẽ không có mọc được một cách đều đặn, răng nó chèn chút, dẫn đến cái chuyện bé không thể nào ăn nhai tốt, ảnh hưởng đến cái chuyện mà sinh hoạt hàng ngày. Thậm chí trẻ tự ti ra ngoài đường cũng ngại cười mà răng mình không có đẹp đâu dám cười, rồi cũng mặc cảm, không có đi giao tiếp xã hội xung quanh. Rồi một cái nữa mình cũng rất lo ngại, đó một số trường hợp khi mà trẻ có hàm nhỏ hoặc bị lùi hàm thì vô tình thì có thể đi kèm với những cái yếu tố nguy cơ liên quan đến những cái hội chứng ngưng thở khi ngủ. Cái đó là bệnh lý của hay gặp trong hiện tại này. Và để điều trị cái đó cũng không đơn giản, tại vì phối hợp rất là nhiều chuyên khoa khác nhau. Bác sĩ có nhắc nhiều về những cái bất thường, thì làm sao mà bố mẹ có thể nhận thấy được những cái bất thường trong vấn đề răng miệng của con trẻ ạ? Cái như theo kinh nghiệm của mình thôi, thì mình cũng muốn chia sẻ với các phụ huynh. Ví dụ như là khi mà trẻ thấy có một số cái để coi là gọi là bất thường, để có thể cho trẻ đi khám. Ví dụ như là trẻ bữa đấy tự nhiên là không có biến ăn, rồi trẻ than đau, nú nhìn vô miệng thấy chỉ vô ở vùng răng này, nú này nó đang sưng lên như thế nào đấy, thì phụ huynh cũng cố gắng nói trẻ há miệng ra để quan sát bên trong có những gì bất thường hay không. Ví dụ như cái vùng đáy nú thực sự nó bình thường hay nó đang sưng, đang viêm lên, hoặc là răng ngay vị trí đấy nó có còn nguyên vẹn hay không, hoặc là có những cái lỗ sâu trên răng, hay là có những cái nhét thức ăn ở vùng kẽ răng đó hay không. Đôi khi thỉnh thoảng thì trẻ than hôm nay tự nhiên con cảm thấy hôi miệng quá,
thì phụ huynh không để ý tại sao phải gây có cái tình trạng đó. Yeah. Tại vì có một số trường hợp như khi mà trẻ bị sâu răng, mà đặc biệt những cái răng ở vị trí phía sau thì rất khó để mà phát hiện ra. Thì thông thường đi kèm với mồ hôi, thức ăn nhét vô cái vùng đấy thì trẻ sẽ nhận biết và sẽ báo. Rồi có một số trường hợp khác, ví dụ như ảnh hưởng đến cái sinh hoạt hàng ngày, hoặc là phụ huynh cảm thấy tự nhiên hôm nay mặt của bé nó không có được như bình thường, trẻ tự nhiên không có há miệng lớn được, hoặc là xương hàm nó sưng to lên. Yeah. Những cái hiệu như vậy cũng nên lưu ý và nên cho trẻ đi khám sớm. Vậy thì đâu là cái giai đoạn vàng mà chúng ta điều trị bệnh lý mọc thiếu răng ở trẻ vậy thưa bác sĩ? Nói về giai đoạn vàng, thật sự thì giai đoạn nào cũng là vàng hết, phát hiện sớm đã là vàng rồi. Yeah. Nhưng mà có một số ý như thế này, thì thông thường thì lứa tuổi bắt đầu thay răng giai đoạn từ 6 đến 8 tuổi. Thì khi mà trẻ bắt đầu thay những cái răng vĩnh viễn thì thường những giai đoạn đấy các bác sĩ hay có những cái điều kiện để mà được trẻ tới khám gặp, và có một số trường hợp có bất thường thì mình phát hiện ngay. Tu lại một tí xíu, thì lúc nãy bác sĩ Tùng có chia sẻ với Thảo Uyên rằng là khi mà chúng ta những cái trường hợp bị u nang á, rất là khó để có những cái biểu hiện mình có thể biết được. Vậy thì an toàn nhất là phòng bệnh hơn chữa bệnh, thì có phải là ngay từ nhỏ chúng ta cũng nên chăm sóc răng miệng và có cái sự tầm soát cho trẻ, đúng hay không ạ? Thật sự rất là đúng. Tại vì cái chuyện mà tầm soát và chăm sóc răng cho trẻ khi còn nhỏ là điều rất là quan trọng. Tại vì khi mà mình có tầm soát và có chăm sóc răng đầy đủ cho trẻ, thì có một số trường hợp mà trẻ có những cái bất thường, mình phát hiện sớm và từ đấy điều trị sớm thì nó sẽ hạn chế những cái nguy cơ có thể ảnh hưởng bé sau này. Và đặc biệt là những cái tổn thương như là u hoặc nang mà phát hiện trễ thì nó có thể gây phá hủy xương hàm, có thể làm cho phức tạp trong quá trình điều trị. Vậy thì hiện tại ở bệnh viện FV của mình nó có những cái gói tầm soát răng miệng nào dành cho trẻ em hay không thưa bác? Thực sự ở bệnh viện FV thì cũng có những cái gói khám về chăm sóc sức khỏe răng miệng. Thì được lợi thế một cái là bệnh viện có trang thiết bị khá là hiện đại, đặc biệt là hệ thống máy Comicity Visual G7. Thì cái máy này thì có thể khảo sát hình ảnh 3 chiều của xương hàm một cách rất là chi tiết, với độ phân giải cao và có mức độ an toàn phóng xạ tốt nhất. Bên cạnh đó thì bệnh viện cũng có những cái hệ thống phòng điều trị, phòng mổ tuân theo những cái quy định kiểm soát nhiễm khuẩn một cách rất là chặt chẽ. Và có những cái quy trình điều trị cũng rất là chặt. Thì bên cạnh về trang thiết bị thì bệnh viện cũng có đội ngũ về bác sĩ được đào tạo chuyên sâu về những cái bệnh lý về miệng và phẫu thuật hàm mặt ở trong nước và nước ngoài. Thì có đủ điều kiện để mà có thể khám và chẩn đoán và đưa ra những kế hoạch điều trị bệnh phù hợp. Vậy thì thông thường những cái gói mà chúng ta nên đi dẫn con trẻ đi tầm soát răng miệng nè, rồi là đi kiểm tra, thì tốt nhất là khoảng bao lâu thì nên đi làm một lần ạ? Thì theo khuyến cáo mỗi 6 tháng thì chúng ta nên đi khám răng và vệ sinh răng miệng một lần. Thì qua những lần thăm khám như vậy thì trong lúc mà bác sĩ vệ sinh răng miệng thì có thể phát hiện ra những cái bất thường. Thì có thể có những bất thường nhẹ thì mình có thể điều trị ngay. Mà có những cái bất thường mà cần phải can thiệp chuyên sâu hơn thì khi đó bác sĩ sẽ cho bệnh nhân thực hiện những cái khảo sát chuyên sâu để mà đánh giá cái bất thường đó như thế nào để đưa ra kế hoạch điều trị cho nó phù hợp. Lựa chọn một cái nơi uy tín để mình phát hiện cũng như là điều trị kịp thời cũng là một trong những cái phương án rất là tốt, đúng không ạ? Thưa bác sĩ, là có những cái sai lầm nào mà cha mẹ thường hay gặp phải trong cái việc mà kiểm tra răng miệng của con hay là theo sát những cái vấn đề răng miệng của con trẻ? Thực ra theo quan sát của mình cũng như thậm chí là theo cái trải nghiệm bản thân của mình thì đôi khi mình công việc mà thì cũng ít thời gian để mà dành thời gian để mà quan tâm đến sức khỏe răng miệng. Mặc dù mình là bác sĩ răng mặt mà đôi khi mình thỉnh thoảng mình cũng quên mất cái chuyện mà phải dành thời gian chăm sóc răng. Thì hay gặp những cái sai lầm. Thứ nhất là ba mẹ hay để cho bé tự đánh răng mà mình không có giám sát. Thì đôi khi bé còn nhỏ mà cái kỹ thuật đánh răng có thể chưa hoàn chỉnh, thì có thể sạch có thể không sạch. Mà nếu mà đánh răng không sạch thì vô tình nó có thể gây ra những cái vấn đề liên quan đến chuyện chăm sóc răng miệng, có thể gây ra sâu răng, có thể gây ra những cái vấn đề bệnh lý kèm theo.
Rồi một cái nữa là thiếu cái chuyện mà hướng dẫn bé đánh răng một cách đúng cách, và thiếu cái giám sát. Ví dụ sau khi trẻ đánh răng mình phải coi đánh như vậy có đúng kỹ thuật hay không, có đủ thời gian chưa, và sau khi đánh răng có kiểm tra lại cái kết quả đánh răng của bé hay không. Và thường các ba mẹ thì rất ít kiên nhẫn để làm điều đó. Đa số cùng lắm hướng dẫn một vài lần thấy trẻ vô đánh răng thì thôi. Vậy thì nếu như bây giờ có một lời khuyên dành cho các bậc phụ huynh trong cái việc chăm sóc răng miệng cho con trẻ thì bác sĩ sẽ nói gì? Thì thật sự lời khuyên của mình là bố mẹ hãy dành thời gian nhiều cho trẻ trong việc chăm sóc răng miệng cho trẻ nhiều hơn. Thì cái chuyện mà dành thời gian thì cần phải có cái sự kiên nhẫn. Tại vì nhiều khi mình có thời gian mà không có kiên nhẫn cũng rất là khó. Và làm sao mình tạo cái môi trường rất là thân thiện, môi trường rất là tích cực để cho trẻ thấy cái chuyện mà đánh răng là tốt. Khi mà trẻ đánh răng tốt mình cần phải khen thưởng, động viên, khích lệ cho trẻ. Và bên cạnh như nãy mình có đề cập là làm tấm gương để trẻ noi theo, thì bố mẹ cần phải kiên trì cái thực hiện tấm gương đấy. Trẻ thấy mỗi ngày sau khi mà ăn cơm xong mình đánh răng súc miệng như vậy thì trẻ thấy từ từ sẽ tạo ra thói quen. Và đồng thời cần phải hướng dẫn cho trẻ lại. Ví dụ như mình phát hiện ra trẻ đánh răng chưa có đúng thì chỉ trẻ cách nào đánh răng cho nó chính xác hơn. Ngay cả chuyện mình cần phải hướng dẫn trẻ lựa chọn bàn chải nào cho phù hợp, mà kem đánh răng nào cho phù hợp cho từng lớn tuổi, chứ không phải là trẻ nào dùng bất cứ bàn chải nào đều phù hợp hết. Dù trẻ nhỏ thì dùng những cái một số loại bàn chải nó phù hợp hơn dành cho em bé thì mình phải lựa chọn đúng cái bàn chải đấy. Và phải giải thích cho bé con cần phải dùng bàn chải này như thế nào và cách đánh răng ra sao, và thời gian đánh răng nó phải đảm bảo. Thì như vậy thì mới giúp cho trẻ thấy được những cái thông tin hữu ích và trẻ mới có thể làm theo. Vậy thì bác sĩ Tùng ơi, ngày hôm nay thì chắc là cái tập podcast này cũng sẽ có các em nhỏ xem. Vậy thì bác Tùng có cái lời khuyên nào cho các em để các em ý thức tốt hơn trong cái việc tự bảo vệ răng miệng của chính mình? Thật ra bây giờ các bé giờ khôn lắm. Đa số là chỉ cần nghe người lớn nói một vài lần là hiểu, các bé hiểu và có thể làm theo. Thì cái vấn đề quan trọng làm sao mà các bé phải tập các thói quen chăm sóc răng miệng mỗi ngày. Và ít nhất hai lần trong ngày, buổi sáng hoặc buổi chiều tối. Và trong một số trường hợp ví dụ như trong quá trình mà thực hành đánh răng như vậy thì các bé mà lỡ mà không biết đánh như thế nào cho đúng thì có thể hỏi bố mẹ hoặc là những người lớn con đánh răng như vậy có đúng chưa. Và phải chủ động hỏi. Nhiều khi ba mẹ có nhiều công việc khác, ít dành thời gian để quan tâm hơn thì các bé nên chủ động để giúp cho bản thân mình cái đã, để làm sao cho giữ cái hàm răng của mình cho sạch. Tại vì khi mà hàm răng mình sạch thì nó đỡ phải gặp nha sĩ thường xuyên hơn. Tại vì khi mà mình chăm sóc răng, các bé mà chăm sóc răng không sạch thì dễ dẫn đến răng nó dễ bị sâu, thì dẫn đến là con sẽ bị đau, không ăn được, rồi đủ thứ chuyện hết, rồi sẽ gặp bác sĩ nhiều. Thì để hạn chế như vậy thì mình phải tự chăm sóc lấy, tự đánh răng. Và nếu mà có một số trường hợp cần thì trong những lần khám răng với bác sĩ thì các bé có thể trao đổi thêm để mà tìm ra cách nào tự chăm sóc răng cho mình tốt nhất. Rất là cảm ơn tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thanh Tùng ngày hôm nay đã có những chia sẻ về cái bệnh lý là mọc thiếu răng ở trẻ. Và Thảo Uyên cũng hy vọng rằng là sau cái tập podcast này thì các bậc phụ huynh chúng ta cũng hiểu rõ hơn, cũng như là hãy đưa con trẻ chúng ta đi kiểm tra răng miệng thường xuyên. Vì nghĩ là đơn giản thôi nhưng mà đây cũng là một trong những bệnh lý khá là quan trọng. Và quý vị hãy nhớ là chúng ta cũng nên chọn một địa điểm uy tín, có đội ngũ bác sĩ tốt để đảm bảo được tốt nhất cho con trẻ. Và ngày hôm nay thì cảm ơn bác sĩ Tùng một lần nữa. Cảm ơn đã đồng hành cùng với podcast cùng với Thảo Uyên ngày hôm nay. Podcast đến đây thì cũng đã kết thúc. Và bây giờ thì Thảo Uyên cũng như là bác sĩ Tùng xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại tất cả quý vị trong các số podcast lần sau.